Đây là một số tỉnh thành phố chứ không phải là đầy đủ những tỉnh thành phố đã từng tồn tại nhưng bây giờ lại không còn tồn tại trên bản đồ của Việt Nam. Bạn hãy nghe xem, biết đâu lại có một tỉnh thành phố nào, một địa phương nào đó thuộc về mình. Chúng ta sẽ đi theo hành trình từ Bắc vào Nam. Nào, bạn đã nghe đến Hà Bắc hay chưa? Đó là một tỉnh từng tồn tại vào những năm 1960 của thế kỷ trước, nằm ngay phía đông bắc của Việt Nam, ôm trọn vùng đất của Bắc Giang và Bắc Ninh ngày nay. Tỉnh này rộng gần 5.000 km vuông và địa hình thì giống như một bức tranh đa sắc. Phía Nam là đồng bằng trù phú với những cánh đồng lúa xanh mướt nhờ sông Cầu, sông Lục Nam tưới mát, còn phía Bắc thì đồi núi thấp trải dài, vừa hùng vĩ vừa gần gũi. Hà Bắc không chỉ đẹp mà còn quan trọng về mặt chiến lược, được xem là cửa ngõ phía đông bắc của Hà Nội. Trong thời chiến tranh chống Mỹ, nơi đây là hậu phương vững chắc, nơi quân ta đặt các căn cứ hậu cần, tiếp tế lương thực, vũ khí và cả tinh thần cho tiền tuyến. Tỉnh này được thành lập vào năm 1962 với mục tiêu là quản lý hiệu quả vùng đất này trong bối cảnh đất nước đang căng mình trong chiến đấu. Nhưng đến năm 1966, nhà nước thấy rằng mỗi vùng trong Hà Bắc đã đủ sức để tự đứng riêng nên quyết định chia tách thành Bắc Giang và Bắc Ninh như bây giờ. Nói về văn hóa thì Hà Bắc đúng là một kho báu sống động. Đây là cái nôi của dân ca quan họ, di sản UNESCO mà chỉ cần nghe một lần người ta sẽ mê mẩn với Bắc Bling. Chưa hết, các làng nghề còn nổi tiếng với những bình gốm mộc mạc, đúc đồng đại bái với tiếng chuông vang vọng, hay những lễ hội đình làng rộn ràng đều làm nên hồn cốt của vùng Kinh Bắc. Bạn có biết vùng này còn là quê hương của nhiều danh nhân hay không? Như Lê Văn Thịnh, vị trạng nguyên tài ba thời Lý, hay Nguyễn Đăng Đạo, nhà thơ lớn. Dù chỉ tồn tại trong khoảng hơn 3 thập kỷ, Hà Bắc giống như một cuốn sách lịch sử đầy cảm hứng, để lại những câu chuyện đáng nhớ mà ai cũng muốn kể lại. Và tiếp theo đó là một phần của quê hương mình, Hà Sơn Bình. Hà Sơn Bình nghe thì hơi lạ, nhưng nếu bạn biết nó từng là nhà của Hà Tây và Hòa Bình ngày nay, bạn sẽ thấy hơi quen quen. Tỉnh này ra đời vào cuối năm 1975 và tồn tại đến giữa năm 1991, rộng khoảng 7.300 km vuông, nằm ngay phía tây bắc của Hà Nội. Địa hình ở đây thì khá là đa dạng, như một bức tranh hai mảng màu đối lập. Phía đông chính là đồng bằng phì nhiêu của Hà Tây cũ, nơi lúa gạo trải dài bất tận, còn phía tây là rừng núi trùng trùng điệp điệp của Hòa Bình, với những cánh rừng xanh thẳm và những thung lũng mở sương. Sông Đà và sông Hồng chảy qua không chỉ là nguồn sống mà còn là tuyến giao thông huyết mạch, giúp người dân trao đổi hàng hóa từ đồng bằng lên miền núi. Hà Sơn Bình được thành lập ngay sau ngày đất nước thống nhất, với ý tưởng tạo ra một đơn vị hành chính lớn để phát triển kinh tế và quốc phòng. Tỉnh lỵ đặt tại Hà Đông ngày nay, một thị xã sầm uất thời Pháp thuộc, nơi từng là trung tâm buôn bán nhộn nhịp. Nhưng đến năm 1991, nhà nước nhận ra rằng đồng bằng và miền núi có những nhu cầu phát triển quá khác nhau nên quyết định chia tách thành Hà Tây và Hòa Bình. Văn hóa ở đây thì cực kỳ đa dạng. Hà Tây nổi tiếng với làng lụa Vạn Phúc, nơi những tấm lụa mềm mại được dệt nên từ những bàn tay khéo léo, rồi chùa Thầy, chùa Tây Phương với kiến trúc cổ kính có thể khiến cho mọi người phải trầm trồ. Còn Hòa Bình thì đậm chất Tây Bắc, cái nôi của văn hóa Mường với trống đồng vang vọng, lễ hội Triềng Châu rực rỡ sắc màu và cả những điệu múa truyền thống khiến người ta muốn nhún nhảy theo. Có lẽ bạn biết về truyền thuyết Sơn Tinh Thủy Tinh. Vùng đất này chính là câu chuyện ấy bắt nguồn. Dù tồn tại chỉ hơn một thập kỷ, Hà Sơn Bình như một cuốn sách ngắn nhưng đầy chất liệu kể về nơi giao thoa giữa đồng lúa và núi rừng. Cũng ở miền Bắc, Hà Nam Ninh là một tỉnh mà nếu bạn kể về nó, bạn sẽ thấy như đang xem một bộ phim tài liệu đầy màu sắc. Tỉnh này tồn tại từ cuối năm 1975 đến cuối năm 1991, ôm trọn vùng đất của Hà Nam, Nam Định và Ninh Bình ngày nay. Nằm ở phía nam của đồng bằng sông Hồng, rộng khoảng gần 5.000 km vuông. Nơi đây chủ yếu là đất phù sa màu mỡ do sông Hồng, sông đáy bồi đắp, tạo nên những cánh đồng lúa bát ngát, cộng thêm vùng núi đá vôi độc đáo ở Ninh Bình với những hang động kỳ bí. Phía đông nam giáp biển, Nam Định còn có những bến cảng nhỏ cho tàu thuyền ra vào, vừa trù phú vừa thuận tiện giao thương. Sau ngày thống nhất, Hà Nam Ninh được lập ra từ sự sát nhập của Nam Hà và Ninh Bình, với mục tiêu biến vùng này trở thành vựa lúa lớn của miền Bắc, đồng thời phát triển cả công nghiệp nhẹ. Đến năm 1991, tách thành Nam Hà và Ninh Bình, rồi Nam Hà lại chia tiếp thành Hà Nam và Nam Định để mỗi nơi tự phát triển theo cách riêng. Văn hóa ở đây thì phong phú đến mức bạn sẽ muốn khám phá mãi. Lễ hội phủ dây rộn ràng với những nghi thức tâm linh độc đáo. Đây còn là quê của Trần Hưng Đạo, vị anh hùng dân tộc mà ai cũng kính trọng,
và của các vua nhà Trần nữa. Ninh Bình thì có cố đô Hoa Lư thời Đinh, Lê, quần thể Tràng An, Tam Cốc đẹp như tranh thủy mặc, khiến người ta phải luôn ngỡ mình. Những ngôi chùa cổ mang đậm dấu ấn Phật giáo. Đất này không chỉ giàu lúa gạo mà còn giàu lịch sử, văn hóa như một cuốn phim sôi động mà không ai muốn tua quá nhanh để có thể xem lại một cách đầy đáng tiếc. Cũng ở phía Bắc, Vĩnh Phú là cái tên mà nếu bạn nghe qua sẽ thấy vừa thân quen vừa thiêng liêng. Tỉnh này tồn tại từ năm 68 đến năm 96, ôm trọn vùng đất Vĩnh Phúc và Phú Thọ ngày nay, nằm ở phía Bắc Việt Nam. Rộng khoảng 5.000 km vuông, nơi đây có địa hình đa dạng. Vĩnh Phúc là đồng bằng trù phú với những cánh đồng lúa trải dài, còn Phú Thọ thì đồi núi thấp, nơi rừng xanh bao phủ và không khí mát lành. Sông Lô và sông Hồng chảy qua như mạch máu, nuôi dưỡng vùng đất này qua bao đời, từ trồng lúa đến giao thương tấp nập. Vĩnh Phú ra đời trong bối cảnh chiến tranh, trở thành hậu phương vững chắc, cung cấp lương thực, sức người cho tiền tuyến, góp phần không nhỏ vào thắng lợi của dân tộc. Đến năm 96, Quốc hội quyết định chia tách để Vĩnh Phúc và Phú Thọ tự mình phát triển theo hướng riêng. Văn hóa ở đây thì cực kỳ đa dạng. Phú Thọ là đất tổ Hùng Vương với đền Hùng, nơi người Việt cúng bái tổ tiên mỗi dịp giỗ tổ, một di sản UNESCO ai cũng tự hào. Hát xoan Phú Thọ thì ngọt ngào sâu lắng như một bài ca kể chuyện xưa. Vĩnh Phúc lại có những làng gốm như là làng gốm Hương Canh với những sản phẩm thủ công tinh tế, với khu nghỉ dưỡng Tam Đảo mát mẻ như một Đà Lạt của miền Bắc. Người dân ở đây sống giản dị, gần gũi, mang đậm tinh thần của vùng Trung Du Bắc Bộ. Xuôi vào miền trong, chúng ta có Nghệ Tĩnh. Nghệ Tĩnh là vùng đất mà chỉ cần nhắc đến, bạn đã thấy toát lên tinh thần kiên cường. Tỉnh này tồn tại từ khi đất nước thống nhất đến năm 91, là sự ấm nhất của Nghệ An và Hà Tĩnh, nằm ở Bắc Trung Bộ, rộng khoảng gần 23.000 km vuông. Địa hình ở đây giống như một bức tranh trải dài bất tận, từ dãy Trường Sơn hùng vĩ ở phía Tây, nơi rừng sâu núi thẳm trải dài, đến bờ Biển Đông với những bãi cát trắng mịn và sóng vỗ rì rào. Xen giữa là những đồng bằng nhỏ, nơi người dân cày cấy cần cù, và sông Lam như một dải lụa, nuôi sống vùng đất qua bao thế hệ. Nghệ Tĩnh được lập nên sau ngày thống nhất với mục tiêu quản lý vùng đất có truyền thống cách mạng mạnh mẽ. Bạn có nghe đến phong trào Xô Viết Nghệ Tĩnh hay chưa? Đó là biểu tượng của tinh thần đấu tranh chống thực dân, làm nên tên tuổi của vùng đất này trong lịch sử. Sau đó, tỉnh này tách thành Nghệ An và Hà Tĩnh để mỗi nơi tự vươn lên theo cách riêng. Và nó ở đây thì đậm đà không gì sánh bằng, dân ca ví dặm, di sản UNESCO, là tiếng lòng của người dân xứ Nghệ, vừa mượt mà, vừa kiên cường, nghe một lần mà nhớ mãi. Đây cũng là quê hương của những tên tuổi lớn. Đó là Bác Hồ, nhà yêu nước lừng danh, lễ hội Làng Sen ở Nghệ An, đền ông Hoàng Mười ở Hà Tĩnh là những điểm nhấn văn hóa mà không ai có thể bỏ qua. Người dân xứ Nghệ còn nổi tiếng với tính cách thẳng thắn, tật thà, đôi khi hơi cứng nhưng đầy tình nghĩa. Tiếp nữa, Bình Trị Thiên. Bình Trị Thiên là vùng đất chỉ cần nhắc đến, bạn có thể hiện lên hình ảnh của một miền Trung vừa kiên cường vừa thơ mộng. Tỉnh này tồn tại từ năm 76 đến năm 89, bao gồm Quảng Bình, Quảng Trị và Thừa Thiên Huế ngày nay, rộng khoảng 18.000 km vuông. Địa hình ở đây thì đúng kiểu miền Trung, hẹp ngang, từ dãy Trường Sơn hùng vĩ ở phía Tây đến Biển Đông với những bãi cát dài và sóng vỗ rì rào. Xen giữa là những con sông nhỏ, những cánh đồng lúa và cả những vùng đầm vát tuyệt đẹp. Bình Trị Thiên ra đời sau ngày thống nhất với mục tiêu quản lý vùng đất chiến lược, từng là chiến trường ác liệt trong thời kỳ chiến tranh chống Mỹ. Quảng Trị với vĩ tuyến 17, cầu Hiền Lương là minh chứng cho những năm tháng hào hùng mà đau thương ấy. Đến năm 89, tỉnh tách thành 3 để mỗi nơi phát triển theo cách riêng. Văn hóa ở đây thì vô cùng phong phú. Thừa Thiên Huế có cố đô Huế với những cung điện nguy nga, nhã nhạc cung đình, di sản UNESCO mang vẻ đẹp hoàng gia. Quảng Bình thì tự hào với Phong Nha Kẻ Bàng, hệ thống hang động đẹp mê hồn mà ai cũng muốn khám phá. Quảng Trị là gắn với những di tích chiến tranh như thành cổ, nghĩa trang Trường Sơn, nơi lưu giữ những ký ức của một thời khói lửa. Ẩm thực ở đây cũng là một điểm sáng. Bún bò Huế cay nồng, bánh bèo mặn mà, chè sen thanh tao, món nào cũng làm bạn suýt sao. Bình Trị Thiên như một cuốn phim chiến tranh phá lẫn văn hóa, vừa kiên trung vừa lãng mạn, để lại một dấu ấn không bao giờ phai trong lòng người. Vào phía Nam, chúng ta có một tỉnh từng tồn tại, đó là Phú Khánh. Phú Khánh là vùng đất chỉ cần nhắc tên, người ta đã thấy mùi biển mặn mà và nắng vàng rực rỡ. Tỉnh này tồn tại từ năm 76 đến năm 89, là sự ấm nhất của Phú Yên và Khánh Hòa, nằm ở Nam Trung Bộ, rộng khoảng gần 15.000 km vuông. Địa hình ở đây thì đúng là một bức tranh hoàn hảo. Bờ biển dài với những vịnh đẹp mê hồn như Vũng Rô, Nha Trang, Cam Ranh.
và phía tây là vùng núi Tây Nguyên hùng vĩ với rừng xanh bạt ngàn. Sau ngày thống nhất, Phú Khánh được lập ra để quản lý vùng duyên hải quan trọng này, nơi từng là điểm hậu cần và kháng chiến trong chiến tranh. Đến năm 89, tỉnh tách thành Phú Yên và Khánh Hòa để mỗi nơi tự phát triển theo thế mạnh riêng. Văn hóa ở đây thì đa dạng và rực rỡ. Khánh Hòa nổi tiếng với dấu ấn Champa như tháp bà Panaga với kiến trúc độc đáo, bãi biển Nha Trang đẹp như thiên đường, nơi người ta có thể thả mình trong làn nước trong xanh. Phú Yên thì có gành đá đĩa, kỳ quan thiên nhiên với những khối đá ba gian xếp chồng kỳ lạ và những điệu hò bài chòi mượt mà, nghe là muốn hát theo. Hải sản ở đây thì khỏi bàn. Người dân Phú Khánh mang tinh thần phóng khoáng của miền biển, luôn sẵn sàng đón khách bằng nụ cười ấm áp. Phú Khánh là một vùng đất đáng để đến. Ngoài ra, lịch sử Việt Nam từng tồn tại một số tỉnh khác nhưng bây giờ không còn tồn tại nữa. Những tỉnh này chủ yếu xuất hiện trong giai đoạn lịch sử khác nhau, đặc biệt là sau năm 1975 khi Việt Nam thống nhất và điều chỉnh hành chính, hoặc trong thời kỳ trước đó dưới triều Nguyễn và thời Pháp thuộc. Có thể kể đến như tỉnh Minh Hải, tồn tại từ năm 76 đến năm 96. Minh Hải được thành lập sau khi thống nhất đất nước, từ sự sáp nhập của hai tỉnh là Cà Mau và Bạc Liêu. Đây là vùng đất ngập mặn, nổi tiếng với rừng ngập mặn và nghề nuôi tôm. Đến năm 96, Minh Hải được chia tách để tái lập hai tỉnh Cà Mau và Bạc Liêu như hiện nay nhằm quản lý hiệu quả hơn vùng đất cuối cùng của Tổ quốc. Bạn nghe đến địa danh mang tên Sông Bé hay chưa? Sông Bé tồn tại từ năm 76 đến năm 97. Sông Bé là tỉnh được thành lập từ sự hợp nhất của Bình Dương và Bình Phước ngày nay, nằm ở Đông Nam Bộ. Tên gọi xuất phát từ con sông Bé chảy qua vùng này. Trong thời kỳ tồn tại, tỉnh này phát triển mạnh mẽ về nông nghiệp và khai thác gỗ. Đến năm 97, sông Bé tách thành Bình Dương và Bình Phước để phù hợp với sự phát triển của mỗi địa phương. Tỉnh Cửu Long tồn tại từ năm 76 đến năm 92. Cửu Long được thành lập từ sự sáp nhập của Vĩnh Long và Trà Vinh, nằm ở đồng bằng sông Cửu Long. Tên gọi gợi nhớ đến sông Cửu Long hùng vĩ trải qua khu vực. Đây là vùng đất trù phú với lúa gạo và thủy sản. Rồi tỉnh này tách thành Vĩnh Long và Trà Vinh để đáp ứng nhu cầu phát triển đặc thù của từng địa phương. Trong đó, Trà Vinh có đông đồng bào Khmer. Hay Long Khánh tồn tại từ năm 56 đến năm 76. Long Khánh là một tỉnh nhỏ miền Đông Nam Bộ, được thành lập dưới thời Việt Nam Cộng Hòa, bao gồm thị xã Long Khánh và một phần của Đồng Nai ngày nay. Có thể nhiều người sẽ tranh cãi, nhưng địa danh này vẫn tồn tại. Đây là vùng đất đỏ ba gian, nổi tiếng với cao su và cây ăn trái. Sau năm 76, Long Khánh bị giải thể và sáp nhập vào tỉnh Đồng Nai, giờ chỉ là một phần của tên gọi để người ta nhớ về. Hay Thuận Hải. Thuận Hải tồn tại từ năm 76 đến năm 91. Thuận Hải được thành lập từ sự hợp nhất của Ninh Thuận và Bình Thuận, nằm ở Nam Trung Bộ. Đây là vùng đất khô hạn với những đồi cát và bãi biển. Tỉnh này từng phát triển nghề muối và đánh bắt hải sản. Đến năm 91, Thuận Hải tách thành Ninh Thuận và Bình Thuận để phù hợp với điều kiện phát triển của từng địa phương. Hay ở phía Bắc có tỉnh Hà Tuyên, tồn tại từ năm 62 đến năm 91. Hà Tuyên là một tỉnh miền núi, được thành lập từ sự sáp nhập của Hà Giang và Tuyên Quang. Đây là vùng đất của núi rừng, nơi sinh sống của nhiều dân tộc thiểu số như người Tày và người Dao. Tỉnh này chủ yếu tập trung phát triển lâm nghiệp và nông nghiệp. Còn bạn ấn tượng với tỉnh nào? Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.